Chào buổi sáng, buổi trưa, buổi chiều và buổi tối anh em nhé. Cuối cùng tháng 12 cũng tới rồi, tưởng rằng Forsaken sẽ bước sang tháng 12 một cách bình yên. Nhưng không ngờ một đống drama lại bất ngờ đánh úp cả cộng đồng ngay cuối tháng 11. Sau khi tôi làm video nói về drama của Kai'Sa tầm tuần trước, thì hậu quả của drama lần này bắt đầu xuất hiện rõ ràng hơn bao giờ hết. Và trong video ngày hôm nay, tôi sẽ nói về tất cả những tàn dư mà cơn bão drama này đã để lại. Nói chung, những tin tôi mang lại cho anh em hôm nay sẽ bao gồm như sau. Hàng loạt dev và cộng tác viên của Forsaken đã rời đi hoặc tạm nghỉ dài hạn khỏi game. Nhiều sự kiện collab bị hủy, kèm theo đó là một skin vô cùng tuyệt vời cũng bị cho ra đảo vì drama. Và cuối cùng là một tin khá đau đầu, Forsaken lại có thêm một drama mới, nhưng lần này lại liên quan đến một tựa game khác. Đó chính là tựa game Forsaken Sandbox. Toàn tin thú vị thôi, nên tôi nghĩ anh em nên xem hết video này để hiểu rõ tình hình hiện tại của game. Drama lần này đã để lại hậu quả khổng lồ cho Forsaken. Tương lai của game thế nào thì hiện tại tôi cũng không rõ nữa. Dù sao thì anh em hãy dành 5 giây để lướt xuống và vào nút like, và nếu chưa đăng ký thì phang thêm nút sub nữa. Cảm ơn anh em rất nhiều vì đã ủng hộ mình suốt tháng 11 vừa qua. Mình thật sự trân trọng điều đó. Mình chẳng mong nhiều thứ trong Giáng sinh, muốn riêng mỗi một thứ cho mình. Với tớ chẳng cần đi những món quà nằm ở bên cây thông trong nhà. Tớ cũng không cần thiết treo tất nữa ở bên trên cái chỗ đốt lửa. Ông Noel cũng không khiến tớ vui, vì đồ chơi ông biếu rất cùi. Muốn có cho riêng mình mỗi cậu, nhiều hơn những gì đang chạy trong đầu. Chẳng cần phải ước lâu, Giáng sinh này tớ chỉ mong có cậu. Mẹ ơi, tớ đâu có đôi thứ quá xa vời, tớ còn không ước cho tuyết rơi. Tớ sẽ chỉ muốn là cứ chờ đợi, đứng dưới đời cánh cây tầm gửi. Tớ sẽ không cái thứ tớ tê cực, rồi gửi cho Santa bác cực. Trong đêm nay tâm trí không thực trực, tuần lộc kêu mấy tiếng cờ lư. Bởi tớ muốn riêng mỗi bạn tối nay ôm lấy nhau rất chặt với tay. Làm gì được nữa đây, Giáng sinh này tớ chỉ mong có vậy. Trước hết, hãy nói về việc drama của Forsaken đang trở nên tồi tệ đến mức nào trong những ngày qua đi. Mới đây thôi, một hình ảnh bị rò rỉ cho thấy Basil đang tuồn một số thông tin về vụ việc drama của Kai'Sa cho một nhóm người. Chắc hẳn ai đang xem video cũng biết chuyện Basil từng quyết định làm ngơ việc Kai'Sa vẫn liên lạc với Soul rồi phải không? Bất chấp việc họ đã tuyên bố công khai rằng toàn bộ đội dev đã cắt đứt hoàn toàn quan hệ với cô hồn, đảm bảo rằng Soul sẽ không còn dính dáng gì đến game nữa. Tuy nhiên, bức ảnh rò rỉ mà tôi vừa nhắc đến lại phơi bày thêm một góc khuất khác. Khoảng hơn một tuần trước, chúng ta cứ ngỡ chỉ mình Basil là bao che cho việc Kai'Sa và vài dev khác vẫn qua lại với Soul. Nhưng sự thật phũ phàng là Basil đã tiết lộ rằng Hitoko cũng biết chuyện này và cũng chọn cách im lặng y hệt cô. Thông tin này khiến hình ảnh của Hitoko trong mắt cộng đồng trở nên tồi tệ chẳng kém gì Basil. Và dựa trên cách Basil cố tình tung tin này ra, thì có vẻ như cô đang muốn kéo Hitoko xuống gánh tội chung với mình. Điều này đã châm ngòi cho một làn sóng tranh cãi dữ dội. Cộng đồng vừa phẫn nộ vì sự im lặng của Hitoko, vừa ngán ngẩm cái cách Basil quay sang đổ lỗi và chỉ trích đồng nghiệp của mình trong đội dev. Đương nhiên, làn sóng tẩy chay cô cũng vì thế mà gay gắt hơn. Nói tóm lại, cộng đồng không hề đón nhận chuyện này một cách nhẹ nhàng chút nào. Có vẻ như drama lần này của Forsaken sẽ chẳng thể nào kết thúc êm đẹp được. Liệu Forsaken có đang chết dần như những cái tên đình đám một thời? Với tôi, nếu cứ tiếp tục sự quản lý yếu kém thế này, thì câu trả lời chắc chắn là có. Papa! Papa, he hit me, Papa, he hit me, he punched me! Nắm được tình hình hiện tại của drama rồi, giờ chúng ta hãy bàn đến một trong những hậu quả nặng nề của drama lần này đi. Đó là sự ra đi hàng loạt của các dev quan trọng và cộng tác viên. Drama vừa qua đã tạo ra những làn sóng tiêu cực cực lớn nhắm thẳng vào đội ngũ phát triển của Forsaken. Sự toxic này lan nhanh đến mức không ai có thể kìm hãm nổi. Tóm lại, vì áp lực dư luận và bất đồng sâu sắc với cách quản lý, nhiều nhân sự chủ chốt đã quyết định phán khỏi game cho nhẹ nợ hoặc kiếm cớ nghỉ dài hạn để lánh nạn. Điển hình là Vết, một trong những dev chính của Forsaken, đã đăng bài vài ngày trước tuyên bố không còn chấp nhận nổi cách vận hành của game nữa. Anh quyết định dứt áo ra đi hoàn toàn để bảo vệ cho sức khỏe tinh thần của bản thân. Nối gót theo sau đó là Gelger, cha đẻ của Skin Mafia Soul Kid. Lý do anh rời đi cũng không khác Vết là mấy. Nói chung vì quá ngán ngẩm drama
và sự quản lý cầu thả của những người quyền hạn cao trong Forsaken. Thậm chí anh còn khẳng định rằng bản thân sẽ không bao giờ quay lại hay ủng hộ game nữa. Chưa hết, Coconut, một cộng tác viên khá nổi tiếng với những mô đồ chất lượng dành cho Forsaken, cũng đã xin nghỉ dài hạn, hay như Iu, người làm hết các render xịn sò cho nhân vật, update và là một trong những dev quan trọng, cũng phải tạm rời đi vì bị chửi bới quá nhiều. Thật sự thất vọng khi thấy The Drama đã đẩy những con người tài năng này đến bước đường cùng. Những người rời đi đều có 3 điểm chung: muốn thoát khỏi sự tiêu cực của cộng đồng, không thấm nổi cách quản lý yếu kém của Forsaken và quá thất vọng về những người đứng đầu. Chuyện này đã lặp đi lặp lại rất nhiều lần rồi, nên cũng không thể trách những người quyết định rời đi được. Đối mặt với những chỉ trích liên tục không ngừng nghỉ cực kỳ mệt mỏi, dù anh em nghĩ sao đi nữa thì hãy tôn trọng họ. Si cho cùng dev cũng chỉ là người thường như chúng ta thôi. Mất đi những cá nhân quan trọng đến thế này đồng nghĩa với việc các bản update sắp tới sau update của Nasifatu chắc chắn sẽ delay sấp mặt hoặc thiếu hụt nội dung nghiêm trọng. Tôi biết nhiều ông sẽ bảo, thiếu người thì thuê thằng bới thôi, lo gì. Nhưng nói thật, giờ có muốn thuê cũng khó, công việc thì dồn một đống, lương thì bèo bọt do hết 25% doanh thu là phải cúng cho cô hồn rồi, lại còn phải chịu rủi ro bị cộng đồng chửi lên chửi xuống. Tôi nghĩ không ai rảnh mà chui đầu vào cái tổ ông thế này cả, mà kể cả có thuê được đi nữa, thì người mới cũng mất cả đống thời gian mới quen với cách làm việc của đội dev Forsaken được, dẫn tới hiệu suất làm việc sẽ rất chậm. Dù sao đi nữa thì, anh em thử đoán xem ngoài việc các dev dứt áo ra đi ra, thì còn thứ gì cũng đang rời khỏi Forsaken nữa nào, anh em đoán ra chưa? Câu trả lời chính là các sự kiện collab đấy. Hàng loạt tựa game từng hợp tác với Forsaken đã quyết định quay xe vì quá quan ngại về The Drama lần này. Tính đến giờ, tôi đã thấy 2 sự kiện collab chính thức bị rút khỏi game. Đầu tiên là Baton Berzik, dev của bên này tuyên bố thẳng thừng rằng sau khi họ phát hành xong skin Chesterton cho Ganzai, thì sẽ không còn bất cứ nội dung nào của họ được thêm vào Forsaken nữa. Họ chia sẻ rằng, dù rất thích làm việc với đội ngũ của game, nhưng hiện tại họ cảm thấy không thoải mái khi tiếp tục hợp tác nữa do The Drama. Riêng về skin Chesterton, phía Baton Berzik xác nhận mọi thứ đã xong xuôi, chỉ còn thiếu mỗi nhạc truy đuổi mà thôi. Ngay khi nhạc xong, skin sẽ được tung ra dưới dạng skin thành tựu, giống như skin Matter của một dev vậy. Hy vọng là chúng ta sẽ không cần chờ quá lâu. Sự kiện collab bị hủy thứ hai đó là với Epoke Rising. Cá nhân tôi còn không biết họ có kế hoạch collab với nhau luôn ấy. Chưa có bất kỳ thông báo collab nào, mà đã đùng cái thông báo hủy kèo collab luôn để tránh vạ lây rồi. Tóm lại, Epoke Rising đã thu hồi quyền sử dụng nhân vật Tom, vốn là định làm skin collab cho Elliot. Dù tin này khá buồn, nhưng như cũ thôi, ta vẫn phải tôn trọng quyết định của họ. Chẳng ai muốn dây dưa vào mớ hỗn độn mà Forsaken tự gây ra cả. Tôi em rằng đây mới chỉ là khởi đầu. Nếu tình hình tệ hơn, danh sách hủy collab này sẽ còn dài nữa. Ngoài việc collab bị hủy ra, một skin vô cùng chất lượng cũng đã bay màu, và skin tôi đang nói đến đó là skin Dr. Nowly, một skin lấy cảm hứng từ Gator trong Undertale. Đây là một skin chất lượng cực cao. Người quản lý dự án skin này cũng đã đăng cả đống bài về tiến độ phát triển Dr. Nowly, nhưng bất ngờ thay nó đã bị hủy bỏ. Lý do phía chủ skin đưa ra là đến từ phía đội dev Forsaken. Chủ yếu lý do là về sự bất đồng ý kiến về âm nhạc sẽ sử dụng cho Dr. Nowly. Tôi khá chắc The Drama cũng góp một phần nào đó khiến siêu phẩm này bị khai tử. Chia buồn cho anh em nào fan Undertale nha. Nhưng thôi thì, ta cũng không thể làm gì khác để mang skin này trở lại được. Tôi sẽ cho anh em xem qua những gì còn sót lại của skin này cho anh em xem nhé. Cuối cùng, hãy bàn về một The Drama siêu to khổng lồ liên quan đến tựa game thay thế của Forsaken, mang tên Forsaken Sandbox. Về cơ bản, tựa game này đã bê nguyên si một loạt nội dung từ Forsaken gốc về game của mình, bao gồm các skin collab, skin trong sáp và cả tá nội dung chưa phát hành mà họ hoàn toàn không có quyền sử dụng. Khi đội dev chính chủ phát hiện ra tựa game này, họ đã thẳng tay gỡ bản quyền và quét sạch sành xanh mọi thứ. Kết quả là Forsaken Sandbox hiện tại không còn bất kỳ killer hay skin nào để chơi nữa. Tuy nhiên, tranh cãi nổ ra không phải vì chuyện bản quyền, mà là vì thời điểm các dev hành động. Nhiều người soi ra rằng dev chỉ bắt đầu càn quét bản quyền Forsaken Sandbox ngay sau khi The Drama giữa Basil và Kaiser bùng nổ. Cộng đồng đang đồn đoán rằng đây là chiêu trò của đội dev để ép người chơi quay lại chơi game gốc của mình. Vì ai cũng biết rằng Forsaken Sandbox đang rất nổi vì đó là nơi tuyệt vời cho những fan của Forsaken, muốn chơi game nhưng không muốn cúng tiền cho cô hồn, hoặc đơn giản là họ chỉ muốn trải nghiệm những nội dung chưa được ra mắt trong tựa game gốc. Dù lý do là gì, cộng đồng đang chia làm hai phe rõ rệt. Một bên ủng hộ dev, cho rằng gỡ là đúng vì đó là công sức trí tuệ của họ. Bên còn lại thì cực kỳ thất vọng,
cho rằng đây là một nước đi nhỏ nhen nhằm triệt hạ tựa game thay thế để ép người chơi quay về tựa game gốc. Cá nhân tôi xin phép không đứng về phe nào vì vụ này khá nhạy cảm, nhưng tôi rất muốn nghe quan điểm của anh em về vấn đề này. Kẻ bênh, người ghét, anh em nghĩ sao về hành động này? Hãy để lại bình luận bên dưới để mọi người cùng thảo luận nhé. Vậy đó là toàn bộ rồi, giờ ta hãy đến với chuyên mục bình luận hay lên ngay TV nào. Đây là những bình luận nhiều like và đáng chú ý về chủ đề ở video trước. Đó là tất cả rồi. Cảm ơn những bạn đã hứng thú với chuyên mục này và bỏ thời gian để viết những comment thú vị thế này nha. Dù sao thì, câu hỏi của video hôm nay là anh em nghĩ sự kiện Giáng sinh sắp tới sẽ có một nhân vật mới như kiểu Nasif Fatu không? Và nếu có thì đó là nhân vật nào? Và vẫn như cũ thôi, comment nào nhiều like và thú vị mình sẽ để ở cuối video sau. Chúc anh em có một ngày tốt lành và chúc ngủ ngon.